cuộc chiến của Mon với cơn ho mãn tính. Mon là một chú chó Maltese 10 tuổi, đã phải chiến đấu với cơn ho khan dai dẳng suốt nhiều năm. Cơn ho không đáp ứng với các loại thuốc thông thường, nhưng Mon và mẹ của bé không bỏ cuộc. Với phác đồ điều trị bằng châm cứu và thảo dược, sau gần 30 buổi điều trị, em đã tiến triển đáng kể. Chỉ sau buổi thứ 2, cơn ho của em đã giảm bớt, tình trạng xẹp khí quản cũng bắt đầu khả quan hơn. Nhờ kiên trì chăm sóc, bao gồm việc tự massage cho Mon ở nhà, bé giờ đã đỡ khi có cơn ho và thậm chí có những ngày không có cơn ho nặng nào. Liên hệ với chúng tôi ngay hôm nay.